chấp. 皆さんでこんにちは。どうぞよろしくお願いします。Trước khi vào học, tôi sẽ giới thiệu. Tôi là CC Hải Phòng. Sau này tôi sẽ phụ trách các bạn về hướng dẫn học hàng. Trước khi vào học hàng, tôi sẽ điểm danh. Nguyễn Xuân Trường, hey. Nguyễn Ngọc Linh, hey. Hoàng Văn Tuấn, hey. Rồi, trước khi vào học, tôi sẽ nhắc nhở các bạn một số nội dung. Thứ nhất, các bạn học sẽ phải nghiêm túc, không tự ý đi lại. Hey. Hey. Sau đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn một số nội dung trước khi học hàng. Cái đầu tiên, trách nhiệm cơ bản của người thợ hàng. Các bạn sẽ dở sách ghi đầy đủ cái nội dung và moment lại. Trước hết các bạn phải hàn theo sự chỉ đạo của người giám sát hàng và đúng quy trình hàn áp dụng. Hai là giữ vệ sinh công việc và khu vực làm việc sạch sẽ. Quy định về an toàn lao động trong nghề hàn kim loại. Một, yếu tố nguy hiểm khi hàn điện và hàn hơi. Điện giật do hàn này, sập vào các bộ phận dẫn điện, bức xạ có hại do hồ quang điện, khí bụi độc hại, bỏng do hạt kim loại nóng chảy, kim loại có nhiệt độ cao, cháy nổ. Biện pháp an toàn khi hàn điện: một là được trang bị đầy đủ quần áo lao động, kính hàn, giật dề, găng tay, các phương tiện bảo vệ khác khi hàn. Trong hầm thùng quang bể khí nơi đóng nước không đơn hàn còn được trang bị găng tay, giày kết điện tại vị trí hàn phải có hạng hoặc cục kết điện. Hai, bảo hộ lao động khi hàn gồm có quần áo bảo hộ chịu nhiệt, găng tay hàn, giày bảo hộ, mũ bảo hộ, mặt nạ hàn và kính bảo hộ. Các bạn có cái kịp không? Đây, đây. Đối với thiết bị hàn và nơi làm việc, thứ nhất, máy hàn phải đảm bảo tình trạng tốt, có vỏ bọc, bao che, cách điện. Vỏ máy phải được kết nối đất. Hai, kìm hàn phải đảm bảo kỹ thuật, có tay cầm bằng vật liệu cách điện và chịu nhiệt. Ba, đặt máy hàn ở vị trí không có người qua lại. Máy hàn ngoài trời phải có mái che bằng vật liệu không cháy. 4, khi hàn trên cao phải làm sàn thao tác bằng vật liệu không cháy. Nếu không có sàn thì thợ hàn phải đeo dây an toàn, đồng thời có túi đựng dụng cụ và mẫu que hàn thừa. 5, khi hàn trên những độ cao khác nhau phải có biện pháp che chắn bảo vệ, không để các giọt kim loại nóng bỏng, mẫu que hàn thừa, các vật liệu khác rơi xuống người ở phía dưới, rơi xuống các vật liệu dễ cháy ở bên dưới. 6, khi đấu điện cho máy hàn phải có thợ điện thực hiện, các bạn không được tự ý đấu. Công nhân hàn phải có trách nhiệm theo dõi tình trạng hoạt động của máy hàn trong quá trình làm việc. Thợ hàn phải làm tốt các quy phạm yêu cầu bắt buộc phải hàn trong khu vực không gian hạn chế, tránh hầm thùng quang bể khí làm việc nhiệt độ cao 1,8 mét trở lên được làm xe toàn. Cấm hàn trong khu vực không gian hạn chế. Khi hàn có quả bụi và khí như hàn bên trong khu vực hàn, buồng khoan bể khí của điện không gió cấp hút. Cách xuất phát
Hai. Và các bạn đẩy kín vào đây. Trưởng ơi, thằng ơi, nó quay gần rồi đấy. Rồi sau đây tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách thao tác vận hành máy và hàn. Thì các bạn chú ý này, đầu tiên các bạn sẽ vào khởi động máy. Các bạn chú ý nhá, đằng sau máy này có một cái át, chúng ta sẽ bật át lên khởi động máy. Tiếp theo các bạn cầm lấy đầu hàn để kiểm tra xem máy đã vào điện hay chưa. Đấy. Tiếp theo các bạn này sẽ đối với máy hàn mic này chúng ta sẽ sử dụng là khí CO2. Đây là bình khí CO2. Các bạn sẽ mua men ghi vào nhé. Đấy. Tiếp theo các bạn này sẽ mở khí CO2 ra, thì chúng ta mở ngược chiều kim đồng hồ, chúng ta sẽ vặn ngược chiều kim đồng hồ này, vặn hết nó ra. Đồng hồ bên cạnh là đồng hồ báo lượng khí trong bình. Tiếp theo là đồng hồ báo lượng sử dụng khí CO2. Thì chúng ta sẽ thử xem lượng khí mình dùng bao nhiêu cho vừa. Thì chúng ta sẽ bóp này, chúng ta sẽ bóp cò. Bắt đầu đồng hồ báo khí nó sẽ xuất hiện lên xuống. Thì chúng ta đối với ở trong nhà thì chúng ta sẽ sử dụng lượng khí từ 1 đến 10 mili. Còn ở ngoài trời chúng ta sẽ sử dụng nhiệt độ chúng ta sẽ sử dụng lượng khí cao hơn, từ 10 đến 25 mg. Rồi chúng ta đã khởi động máy xong. Tiếp theo các bạn này, tôi sẽ hướng dẫn cách sử dụng mũ bảo hộ lao động. Đây là mũ bảo hộ lao động thì chúng ta sẽ trước khi vào làm chúng ta sẽ kiểm tra mũ xem có vừa đầu mình hay không. Chúng ta đưa lên đầu này. Đấy, chúng ta sẽ dùng tay dí cái nút này xuống dưới và vặn lưới ra hoặc lưới vào, được chưa? Đấy. Các bạn nhìn đường sau nhá. Đấy, đây là chúng ta vừa đầu chúng ta sẽ lưới ra. Đấy. Khi vừa đầu rồi chúng ta sẽ xuống chặt lại cho ôm vừa đầu, được chưa? Đấy. Chúng ta ngồi ghế, ghế thoải mái nhất. Và chúng ta đeo găng tay hàn, đây là găng tay bảo hộ bằng da chống cháy. Trước khi vào hàn chúng ta kiểm tra dây an toàn này có bị xoắn gập hay không này. Sau đó tiếp tục chúng ta kiểm tra đầu hàn có bị bám bụi bẩn hay không. Cái xì hàn bám ở đây do người trước hoặc là do các bạn cũng học rồi vẫn còn bám bẩn chưa vệ sinh, các bạn sẽ kiểm tra khi các bạn tháo ra này. Đấy, kiểm tra cái đầu hàn chúng ta sẽ dùng cái kìm gắp hết cái xỉ hàn bám vào đầu hàn đi, đảm bảo cái đầu hàn thật sạch sẽ, không bị bám bẩn. Khi chúng ta lắp vào chúng ta sẽ lắp ngược chiều kim đồng hồ và xoáy vào. Đối với đầu hàn này các bạn chú ý nhá, khi đầu hàn dây kim hàn với mặt đầu hàn thì chúng ta để khoảng 0,3 mini. Khi mà các cậu mà thấy nó dài quá mà khi chạm vào cò hàn này, đầu dây nó sẽ thò ra thì chúng ta sẽ cắt đi. Đấy, chúng ta sẽ cắt luôn luôn để là 0,3 mini. Bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ vào hàn này. Thì đối với cái phương pháp hàn các bạn sẽ là hàn ép, được chưa? Đấy, chúng ta hàn cơ bản nhất là S1. Cái cách làm này các bạn chú ý này. Đầu tiên
chúng ta xây dựng hai cái tấm hàn nối với nhau thành một góc 45 độ. Đây. Đấy. Làm sao chúng ta chỉnh thật vuông, không được để chéo hai đầu này, như thế này là chéo này, thấy chưa? Lệch này, hoặc với nghiêng này. Đây. Chúng ta sẽ hàn đính tạm trước. Rồi tất cả các bạn sẽ đeo kính hàn vào. Rồi các bạn cứ bỏ mũ ra, tôi hướng dẫn trước nữa. Thì trước khi hàn các bạn sẽ đính tạm hai đầu vào nhau. Nhìn này các bạn này. Đây các bạn sẽ đính hai đầu vào nhau. Được chưa? Đây. Đính thì cái đầu hàn này chúng ta quay trở ra. Hai đầu này luôn luôn quay trở ra, không được quay như thế này. Đấy, chúng ta sẽ quay trở ra. Bây giờ các bạn sẽ cụp kỳ xuống, tôi sẽ hàn để cho các bạn nhìn nhá. Rồi các bạn bỏ kính nha. Các bạn khi hàn đính xong các bạn sẽ kiểm tra xem cái mũi hàn đã cân chưa, xoay ra nhìn nó có lệch hay không. Nếu cân rồi chúng ta sẽ hàn đính chắc lại. Rồi các bạn bỏ mũ xuống nha. Đấy. Rồi các bạn bỏ kính lên. Các bạn sẽ hàn đính thật chắc 3 điểm. Các bạn nhìn thấy chưa? Đây. 3 điểm. Rồi chúng ta quay lại bên trong. Trước khi vào làm thì chúng ta sẽ kẹp thật chặt vào để cái mối hàn nó được định chắc chắn. Chúng ta sẽ dùng máy để chà thật chặt vị trí mình hàn như này. Thì trước khi dùng máy thì các bạn phải kiểm tra máy, tình trạng của máy xem có hoạt động tốt hay không, và mình phải đeo kính đầy đủ. Chúng ta sẽ úp cái tay xuống nhá, úp cái tay và không được ngửa máy lên trên, sẽ cái mặt của cái nó sẽ đánh bay vào mắt. Tất cả chúng ta sẽ cụp xuống này. Đấy, trước khi vào làm các bạn phải vệ sinh cái mối hàn của mình thật sạch sẽ, không được để bám bẩn, thì cái mối hàn nó sẽ bám chặt và đẹp. Bây giờ cái phương pháp hàn tôi sẽ hướng dẫn các bạn này. Các bạn nhìn này, chúng ta hàn đây là hàn S1. Thì cái đường đi của hàn nhá, chúng ta sẽ nhìn đặt từ giữa này, đi tiến lên trên và xuống dưới, và cứ như thế lùi. Có hai phương pháp, một là hàn tiến lên, hai là hàn lùi xuống. Các bạn hàn thế nào cũng được, tiến được mà lùi được. Sau đây tôi sẽ hàn cho các bạn nhìn nhá. Các bạn chú ý này, khi hàn này chúng ta sẽ thử trước một lượt bằng tay, kéo theo vị trí mình hàn xem có bị vướng hoặc mắc cái gì hay không. Ví dụ như mắc dây thì các bạn sẽ điều chỉnh dây này. Cái tư thế ngồi của mình gần quá, ví dụ như thế này gần quá này, nó không được, chúng ta sẽ ngồi này xa vừa đủ thì thôi, nhưng ngồi tầm với tay này. Bắt đầu các bạn đi xuống cái xe hàn nhé. Đấy.
Rồi các bạn chú ý này, khi kết thúc này chúng ta không được bỏ đầu hàn ra trước mà chúng ta cũng phải giữ lại để cho khí nó bảo vệ mối hàn, được chưa? Đây. Đấy, cái cách hàn nhé, các bạn nhớ chú ý này, hai đầu hàn phải được đảm bảo hàn thấu trước kín, được chưa? Đây. Đấy, cái mối hàn này các bạn nhớ chú ý này, cái bể hàn bao giờ phải tan chảy đều cân ở 2 chân mét này, các bạn nhớ thật thẳng. Sau khi kết thúc hàn, ta để kìm hàn, đầu hàn vào vị trí, dùng kìm gấp môi hàn. Xong ta sẽ dọn dẹp sạch sẽ những khu vực của môi hàn để kết thúc phần hàn của mình. Cho cắt mũ đầu tiên, tháo vân tay, để dưới vào hàng vào, sắp xếp lại vị trí hàn của mình, và đã là xong phần hàn của mình. Các bạn hiểu biết không? Các bạn có gì cần học không?